Cho hỏi em tôi đang ở đâu. Ở nhà cha già nước mắt chôn sâu, vợ hiền con thơ nước mắt cạn cả đêm thâu. Tuổi đôi mươi tung bay trời xa, mặc lời cha con quyết phải đi xa. Ngày phi trường vẫy tay hẹn ngày gặp lại, ngày hay tin biết đó là ngày chia xa. Mẹ ơi con xin lỗi, mẹ ơi giấc mộng này xin gửi lại nơi đây, gửi lại đến cả tuổi đôi mươi, về đất mẹ ơi chọn tình người. Ngày ra đi em mang cả ước mơ, ngày em về mang lấy cả nhớ thương. Chúng con đây xin gửi trọn lời chào, chào mọi người từ dã kiếp miếng xưa. Mặc lời cha con quyết phải đi xa. Ngày phía trước vẫy tay hẹn ngày gặp lại, ngày hay tin biết đó là ngày mãi mãi. Mẹ ơi con xin lỗi, mẹ ơi giấc mộng này xin gửi lại nơi đây, gửi lại đến cả tuổi đôi mươi, về đất mẹ ấm trọn tình người. Ngày xa đi em mang cả ước mơ, ngày em về mang lấy cả nhớ thương. Chúng con đây xin gửi trọn lời chào, chào mọi người từ dã kiếp nhân sinh. Chúng con đây xin gửi trọn lời chào, chào mọi người từ dã kiếp nhân sinh. Mẹ ơi con xin lỗi, mẹ anh yêu dấu, nói cho em nghe, sông sẽ trôi ra biển, đời người sẽ trở về cát bụi. Nhưng những tình khúc này mãi mãi sẽ ấm trên môi anh như những lời yêu thương chúng ta đã gửi cho nhau hôm nào. Thank you.
rừng đã héo. Em hãy ngủ đi, rừng đã khô và rừng đã tàn. Em hãy ngủ đi, ngủ đi em đôi môi lửa cháy. Trong tiếng ru êm.
Kính thưa các vị lãnh đạo Đảng, chính quyền, đoàn thể các công tác và cơ sở thôn Bắc Mỹ Đồng. Kính thưa các cụ, các ông, các bà con thân bằng tối hữu, anh em ngồi ngoài gần xa, bà con xóm làng thân thuộc, tin buồn đến gia đình nhà họ anh Bùi Văn Thủy, sinh năm 1998, là xã viên hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp xã Đông Cát. Sau thời gian lâm bệnh, mặc dù đã được thân nhân trong gia đình tận tình chăm sóc kỹ lưỡng, cơ quan ban ngành đoàn thể, bà con xóm làng họ Mạc sớm hôm đầu viên thăm hỏi, song lo bệnh tật sức yếu không qua khỏi. Anh đã từ trần hồi 1:45 ngày 26/5/2021, trước 1:45 chiều ngày 15/4/Tân Sửu, anh hưởng dương 24 tuổi. Anh mất đi, đây là một tổn thất lớn lao với gia đình. Từ đây cha mẹ mất đi người con hiếu thảo, cũng từ đây anh em đồi ngoại và bà con lối xóm mất đi người anh, người em và người cháu thân thương. Đúng là không có nỗi đau nào bằng nỗi đau mất mát trên mỗi mái đầu phải chiếc xe hăng trang. Anh em con cháu gặp lệ xuân tràn, bùi ngùi thương tiếc hai hàng lệ rơi. Anh nay hồi đã về nơi suối vàng, để cho anh em con cháu xóm làng nhớ thương. Âm dương đôi ngả chia đường, anh về vui thú thiên đường mồng lai xót lòng. Anh em con cháu sớm mai nắp là anh đi xa, nhưng tình nghĩa không xa. Anh em đồi ngoại thập nhà ta vẫn gần, cháu con cùng những người thân trang hòa cùng vọng sát gần lại nhau, giữ đoạn tình nghĩa trước sau, giữ gìn gia tộc dài đông các đền. Em về vui thú bổng tiên, gặp các cụ, gặp tổ tiên họ nhà. Anh ơi thương anh giết ra, buồn thương thương nhớ anh em con cháu họ nhà biến thăm. Anh Bùi Văn Thủy trở về hầu tiết tổ, đây là niềm tiếc thương vô hạn đối anh em con cháu trong gia đình và đồng họ. Đúng là đau thương này thật là vô hạn, tổn thất này thật là lớn lao. 24 năm một cuộc đời mừng anh vẫn khỏe vẫn vui tươi, chỉ qua giờ phút anh lâm bệnh anh đã mau chân biến biệt đời. Anh ơi chúng em tưởng anh chưa đến mình nào, đời người xem cửa rất chiêm bao. Anh ơi đã không còn nữa, để lại cháu ngon thuốc nghèo ngào. Nhớ anh nhớ lại những năm xưa, quy tuổi thanh xuân mới đầu nào, anh dạy các em cùng các cháu tưởng chừng năm tháng chẳng là bao. Và hờ anh ơi bát cơm thực trắng như bông, đĩa muối quả trứng đã về lòng, chúng em biết nói làm sao. Thương anh ruột thoát như bảo, nay em con cháu tiến lên vào cõi tiên. Bữa tối này sau đấy là nỗi huyền, mong anh thấu hiểu nỗi đau lòng của anh em. Xin mời em gái Bùi Thị Diệp Huyền lên hát cho nhau cùng cho anh. Xin mời em gái Bình Nhân và em Bùi Văn Thú, em Việt Mai cùng lên dân cơm dân nước mời anh. Thân nhân anh em thân cháu trong gia đình lễ hai lễ.
đời người trổ nhánh hoang vu, trên ngày đi mọc cành lá mù, những tim đời đập lời hoang phê, dưới mặt trời ngồi hát hôn mê, dưới vòng nôi mọc từng nấm mộ, dưới chân ngày cỏ xót xa đưa. Người đã đến và người sẽ về, bên kia núi từng câu nói là từng cánh buồm, dòng cuối trời còn lại tiếng cười khóc giữa đời. Dưới ngọn đèn một bóng chim qua, giữa đường đi một người đứng gọi, có biết gì về ngày chưa tới, những ngày ngồi dù tóc âm u, nghe tiền thân về trao tiếng lạ, những mai hồng ngồi nhớ thiên thu. Người đã đến và người sẽ về, bên kia núi từng câu nói là từng cánh buồm, dòng cuối trời còn lại tiếng cười khóc giữa đời. Dưới ngọn đèn một bóng chim qua, giữa đường đi một người đứng gọi, có biết gì về ngày chưa tới, những ngày ngồi dù tóc âm u, nghe tiền thân về trao tiếng lạ, những mai hồng ngồi nhớ thiên thu. Lá ly cạnh buồn lắm người ơi,
đã vừa đơm lên cánh xinh tươi. Chim chóc về chưa mơ được mơ, gió bão cuồng xô lá xanh rơi. Lá xanh đâu tội lỗi, để lá vàng thương tiếc đầy vơi. Ngày nào tìm sang niềm vui cho cánh xưa lá đơm nụ cười. Cũng là ngày mẹ Việt Nam tôi không còn thấy đám con nổi trôi. Gió ngừng gieo bão tố gió ơi, cho kiếp trần gian sống được dài. Cho hận sầu tan biến đi thôi, lá xanh xanh màu mới, cho lá vàng ngừng khóc mà. Vàng khô khóc lá xanh rơi, chim chóc ngừng bay đứng cầm. Cây cỏ hơn trách gió xa tôi, gió xa ai thôi tới. Lá đi cạnh buồn lắm người ơi, lá vừa đơm lên cánh xinh tươi. Chim chóc về chưa mơ được mơ, gió bão cuồng xô lá xanh rơi. Lá xanh đâu tội lỗi, để lá vàng thương tiếc đầy vơi. Ngày nào tìm sang niềm vui cho cánh xưa lá đơm nụ cười. Cũng là ngày mẹ Việt Nam tôi không còn thấy đám con nổi trôi. Gió ngừng gieo bão tố gió ơi, cho kiếp trần gian sống. Cho hận sầu tan biến đi thôi, lá xanh xanh màu mới, cho lá vàng ngừng khóc mà thôi. Cho hận sầu tan biến đi thôi, lá xanh xanh màu mới, cho lá vàng ngừng khóc mà thôi. Cho hận sầu tan biến đi thôi, lá xanh xanh màu mới, cho lá vàng ngừng khóc mà thôi. Cho hận sâu tan. Trời có làm mưa, mưa rơi mênh mang, từng ngón tay buồn em mang đi về giáo đường ngày chủ nhật buồn. Còn ai còn ai, đóa hoa hồng cài lên tóc mây. Ôi đường phố dài, lời ru miệt mài ngàn năm ru em nồng nàn, ru em nồng nàn. Trời có làm mây, mây trôi lang thang, sợ
sợi tóc em bồng trôi nhanh như dòng nước hiền ngày chủ nhật buồn. Còn ai đóa hoa hồng vội quên trong tay. Ôi đường phố dài lời ru miệt mài ngàn năm ru em giận hờn, ru em giận hờn. Trời có làm mưa, mưa rơi từng phiến băng dài trên hai tay xuôi. Tuổi buồn em mang đi trong hư vô, ngày qua hững hờ. Trời có làm mưa, mưa rơi từng phiến mây hồng em mang trên vai. Tuổi buồn như lá gió mãi cuốn đi quay tận cuối trời. Trời có làm mưa, rơi thênh thang từng gót chân trần em quên ôi miền giáo đường ngày chủ nhật buồn. Còn ai đóa hoa hồng tàn hôn lên môi em gầy ngón dài lời ru miệt mài ngàn năm dù em muộn phiền dù em bạc lòng. Còn gì nữa đâu mà tìm thấy nhau, mỗi thương đau dài lâu đã lên cao chìm sâu ngăn bước qua cầu tình đã nghẹn ngào. Còn gì nữa đâu mà chờ đón suốt đêm thâu lạnh
ngóng trông nhau và đau mà chẳng thấy nhau. Còn gì nữa đâu mà tưởng nhớ nhau, bóng dáng yêu từ lâu đã trôi mau. Trong giấc mơ nghèo tình đã nhạt màu, còn gì nữa đâu mà oán trách nhau, có quên mau cuộc sau có nuôi vào tình sâu thì lòng vẫn đau. Còn gì nữa đâu mà phải khóc nhau, có đi theo mùa ngâu tới xuôi gieo nghìn thâu tình chôn đã lâu. Còn gì nữa đâu mà kể với thương đau ngày nào có sông bao đời thì đã mất nhau. Xin mời anh em con cháu của anh từ trong nhà ra trước đi sàn để cùng với đảng chính quyền nhân dân tổ chức lễ tiễn đưa anh Bùi Văn Thủy về nơi an nghỉ cuối cùng. Xin chân thành kính mời tất cả anh em con cháu những người chịu tang của anh Bùi Văn Thủy giờ này ta cùng dẹp đi trước đi sàn. Kính thưa hương hồn anh Bùi Văn Thủy, kính thưa các vị lãnh đạo đảng chính quyền đoàn thể xã hội pháp và cơ sở xã hội pháp bị đồng, kính thưa các cụ các ông các bà con thân bằng cố hữu, anh em nội ngoại gần xa, bà con xóm làng thân thuộc, tin buồn đến với gia đình đồng họ. Anh Bùi Văn Thủy sinh năm 1998 là xã viên hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp xã Long Cát. Sau thời gian lâm bệnh, mặc dù đã được thân nhân trong gia đình tận tình chăm sóc cứu chữa, cơ quan ban ngành đoàn thể, bà con xóm làng họ hàng nội ngoại sớm hô động viên thăm hỏi, song vì bệnh trọng sức yếu không qua khỏi, anh đã từ trần hồi 1:45 ngày 26 tháng 5 năm 2021, tức 1:45 chiều ngày 15 tháng 4 năm Tân Sửu. Anh hưởng dương 24 tuổi. Anh mất đi, đây là một tổn thất lớn lao đối với gia đình. Từ đây cha mẹ mất đi người con hiếu thảo, từ đây anh em nội ngoại mất đi người anh người em người cháu thân thương. Đúng là công cha như núi Thái, nghĩa mẹ dày hơn sông, công cha chưa báo đáp, nghĩa mẹ chưa trả đền. Nay anh đã hồi quên nơi trần thế để đàn em đàn cháu để con rơi, công cha nghĩa mẹ đi đời, con cháu cháu những lời khóc than than ơi. Công từ ấy để cha từ ấy, nghĩa bấy nhiêu nước mắt bấy nhiêu, còn công sung sống nguyên chiều dạy con bảo cháu những điều đúng sai. Trước đi cứu trước đi sàng, lòng các em bày tỏ bao biểu vân vi. Anh em chú bác cô dì, dòng nội tộc dòng ngoại tộc với gì chết tả, đau buồn thay là khi tiễn biệt. Anh vui thú bổng tiên, anh về gặp các cụ tổ tiên họ nhà. Anh ơi thương anh giết ra, buồn thương thương nhớ anh em con cháu họ nhà tiễn đương. Về dự lễ tang ngày hôm nay, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu có các vị lãnh đạo đảng chính quyền đoàn thể xã Long Cát và cơ sở thôn Bắc Bình Đồng, các cụ công các bà con thân bằng cố hữu, anh em nội ngoại gần xa trong và ngoài xã, cùng thân nhân con cháu anh em của anh thắp tuần nang hương tiễn biệt. Kính thưa quý vị có mặt trong buổi tang lễ hôm nay, anh Bùi Văn Thủy sinh ra và lớn lên khi đất nước đã đi vào cơ chế đổi mới, được cha thuở nhỏ được cha mẹ nuôi dạy ăn học, và giờ này đây đang độ trưởng thành chuẩn bị làm ăn kinh tế phát triển để tư nhân cũng như đóng góp phần công sức của mình vào xây dựng gia đình hạnh phúc, và đóng góp phần công sức nhỏ bé của mình vào xây dựng làng xã quê hương ngày càng phát triển đi lên.
do kinh cơn bệnh đột ngột hiểm nghèo, mặc dù đã được thân nhân trong gia đình tận tình chăm sóc cứu dưỡng, anh em xóm làng họ hàng bà con lối sớm hôm đầu tiên thăm hỏi, song thuốc chỉ chữa được bệnh không chữa được bệnh trời đã định, anh trở về hầu thiên tổ. Đây là niềm tiếc thương vô hạn đối với gia đình và dòng họ. Song cũng từ đây các tổ chức chính trị xã hội, ban ngành đoàn thể địa phương, bà con lối xóm cũng mất đi một công nhân, một hội viên, một người sống hiền sớm hôm tắt lửa tối đèn có nhau. Đúng là quê hương thôn Bắc Kỳ Cộng đang đổi mới từng ngày. Ánh đèn sáng, tiếng loa đài ngân vang, hai vụ lúa trải bông vàng, ô tô xe máy trong thôn làng nhiều hơn. Đau buồn thôn nhận được tin bồng lai thế chúc anh em thế đàn, xã nhà mất một công dân, còn nhang tưởng niệm ngàn lần thiết thương. Xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông Vũ Xuân Hoạt, trưởng thôn, trưởng ban tang lễ của cơ sở lên thắp đoàn nhang thơm tiễn biệt. Mới 24 mùa xuân mà sao anh đã hồi từ trần anh ơi, nghe hương thơm nghe hoa tươi, chúc anh em rất khỏe nơi suối vàng. Xin kính mời ông Vũ Tiến Thăng, trưởng ban công tác mặt trận khu dân cư, thay mặt mặt trận tổ quốc Việt Nam xã Đông Bắc và cơ sở lên thắp đoàn nhang thơm tiễn biệt. Trung thủy đảm đang giỏi về nước đảm việc làm, hăng say sản xuất xây dựng xóm làng đổi mới đi lên. Xin kính mời bà Bảy Hưởng đại diện cho bà chị em phụ nữ thôn Bắc Mỹ Đồng lên thắp đoàn nhang thơm tiễn biệt. Gia đình quê nhà đang khẩn trương thu hoạch mùa màng mà sao anh đã bỏ trên thiên đàng quy tiên. Từ đây kết kẻ thai hiền, dương âm thương nhớ giả thuyền khôn nguôi, tuần nhang bày tỏ thay lời, chúc anh an nước về lưng suối vàng. Xin kính mời bà Ngọc đại diện cho bà con xã viên của thôn Bắc Kỳ Cộng lên thắp đoàn nhang thơm tiễn biệt. Tổ tiên khi họ càng cắt càng bền, tình người càng thắm không quên bóng người. Tuần nhang tiễn biệt anh ơi, họ nhà nội tộc chúng tôi tiễn người. Xin kính mời ông Bùi Ánh thôn Bắc Kỳ Cộng đại diện cơ sở Hòa Nội lên thắp tuần nhang thơm tiễn biệt. Gần gắn bó dài lâu muôn đời, cùng nhà cha mẹ nuôi nơi, sống sao thác bầy lẽ đời mến chung. Bỗng đâu tiên đến đau lòng, anh đi tay chúc vô cùng nước thương. Hai tay như một chồng nhang, họ ngoại tiến biệt nơi suối vàng, anh chứng minh cho. Xin kính mời ông Vũ Văn Vinh, thôn Bắc Kỳ Cộng, đại diện cho đồng họ ngoại lên thắp đoàn nhang thơm tiến biệt. Tổn thất này thật là lớn lao. 24 năm một cuộc đời mừng anh vẫn khỏe vẫn vui tươi, chỉ qua giờ phút anh lâm bệnh anh đã mau chân đến biệt đời. Anh ơi, chúng em chờ chắc anh chưa đến mình nào, đời người xem cửa rất trên bao. Anh ơi, anh đã không còn nữa, để lại các em những nghẹn ngào và thờ anh ơi. Ôi con tàu sao mà nhanh đến thế, mới sáng hôm kia anh còn là người trần gian bất nhục, mà hôm nay anh đã trở thành người thiên tổ. Các em các cháu thương anh vô kể, có đôi lời nhớ tới công ơn. Những thương anh vất vả bao ngày, mong có cơm ăn áo mặc như hôm nay, lại đủ đầy nhà cao cửa rộng. Anh ơi, chúng em không biết lấy gì để mà đền ơn công đức ấy được. Chúng em thiết lập kinh tràng lễ vật dâng lên, ba nén nhang thơm, một tuần rượu trắng, lương cơm đĩa muối, thỉnh mời anh đây là Bùi Văn Thủy. Kính năng anh mở rộng lòng thương mà tha thứ cho những lỗi lầm quá khứ. Giờ này xin trân trọng kính mời em gái
Bùi Diệp Huyền, em gái Bình Giang và em trai Phú. Em bé Mai cùng lên thắp đoàn trang cúng cơm anh, dâng dầu dâng hương dâng nước mời anh thắp đoàn trang tiễn biệt anh. Vì cơn bệnh hiểm nghèo, các phè hầu tiến tổ phát được các lãnh đạo, chính quyền địa phương đến thăm hỏi và cơ sở thôn Bắc Bình Đồng, họ nội, họ ngoài, các ông bà thông gia và liên gia. Trong xóm ngoài làng, hội đồng ngũ, hội đồng môn và bè bạn của các của gia đình cũng đến phóng chứng. Và giờ đây lại kiến đưa sau các gia bối rối không tránh được những điều thiếu khuyết. Tôi xin thay mặt gia đình xin cảm ơn và xin mong các vị thứ lỗi. Sau khi đưa cháu tôi về ăn nghỉ cuối cùng, xin mời các vị về tại gia đình để ăn con cháu chúng tôi có đôi lời cảm tạ. Xin hết, xin cảm ơn.
Vâng, như vậy là các thủ tục cần thiết trong chương trình lễ tin đưa anh Bùi Văn Thủy về nơi an nghỉ cuối cùng đã được hoàn tất. Giờ này xin mời anh chị em con cháu của anh vào trong nhà cùng với đảng chính quyền nhân dân tiến đưa anh về nơi an nghỉ cuối cùng. Cha cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Nhìn mẹ hiền buồn khóc than, cớ sao tim con đau thắt lại. Mẹ giờ chẳng dám tin, con đi sao chẳng về. Giờ ở thiên đường xa xôi, con nhớ thương về đời chờ từng giấc mơ thấy con trở về. Giờ mẹ ngồi buồn xót xa, thương nhớ con vô bờ. Mẹ nguyện làm ngọn gió đưa con đi hết tháng ngày. Mẹ ngồi đợi từng bước con, thế sao chẳng thấy con quay về. Chưa từng tháng năm đêm sao con thấy mẹ buồn, mồ hôi mẹ từng mưa rơi, lo áo cơm gia đình. Mẹ trở về sớm khuya khi con đang ngủ rồi. Dù mẹ nhọc nhằn đắng cay, mang tấm thân hào gầy, chú đang dầu nắng mưa để cho con em mẹ là cái giọng thiết ngôn, mẹ là mẫu sống đưa tôi vào đời, mẹ là ánh sáng mặt trời
rọi ánh sáng xuống cuộc đời con yêu. Mẹ khuyên mẹ dạy bao điều, mong con khôn lớn đạt nhiều ước mơ. Với mẹ tôi vẫn còn thơ, cuộc đời sóng gió nhấp nhô điệp trùng. Nhớ thuở còn ngủ trên lưng, thiên con mẹ đã vượt tầng gian nan. Nhiều lần mẹ khóc suốt đêm, bởi con lại khiến mẹ tôi hờn. Dần mẹ rồi lòng chẳng vui, sao con thấy hối hận, nghẹn ngào lối lầm hôm qua. Xin thứ tha hỡi người, mẹ người kính yêu được mẹ con mỗi ngày. Nguyện cầu dù là kiếp sau, con vẫn luôn còn mẹ. Một lần nữa thôi cho con xin lỗi mẹ. Rồi từ bầu trời rất cao, con hứa thao bao ngày. Mẹ đừng buồn phiền nữa nhé, con thương mẹ. Mẹ đông đêm qua đã xua đi không khí nặng nề oi ả, cho sớm chiều nay dịu mát trong lành. Đến với lễ tang hôm nay bằng cả tấm lòng, đội trống đội kèn tiễn biệt người trong giây phút thiêng liêng và trang trọng. Tiếng trống tiếng kèn nghe vang vọng một vùng quê, tiết tấu nhạc buồn mà chan hòa cởi mở. Đó thực sự là đoàn kết, bản hợp xướng của đồng quê vang trong khoảnh khắc. Nỗi tiếc thương này lắng đọng sâu xa. Đi đầu đoàn đưa tang là cờ đối trướng đang tung bay dọc cả trời xanh. Tiếng trống hát, tiếng kèn của hai đoàn nhạc hiếu hòa quyện vào nhau như bản hợp xướng trầm hùng một vùng quê nào được con tim rung động lòng người. Vòng hoa nối tiếp vòng hoa, tình sâu nghĩa nặng gần xa cùng về. Vòng hoa rực rỡ đồng quê, trải dài như sóng nhấp nhô nắng vàng. Trống vinh hạnh kết vẻ vang, người đi thanh thản suối vàng nâng hương. Chân chậm chậm như níu lại thời gian, kéo dài buổi tiến đưa về cõi hạ. Nước mắt tuôn trào theo mỗi bước chân. Trong đoàn người tiến đưa về nơi an nghỉ cuối cùng hôm nay, có đông đủ bà con, anh em cô bác, dân làng, tỉnh liên gia, thông gia, bạn bè bằng hữu gần xa, và quý là tình cảm thiết tha. Là nghĩa cả đậm đà quyền chung. Đoàn người đi nghiêng nghiêng, đoàn người cao vời vợi, như đang đi lên trời đưa người về cõi Phật. Đoàn đưa tang thật dài, người đông như vô tận. Linh cứu đi chậm chậm, mặt trời nắng chói chang, mồ hôi hòa nước mắt, nghĩa ân tình lắng sâu, thiêng vác nắng đội đầu, tình người làm dịu mát.
ơi đồng nội quê hương, trải chín nắng mười sương trong dãi dầu khuya sớm, đó là tình ruột già, đó là tình đồng chí, đó là tình quê hương. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá sát sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Rừng nào lá sắc sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ không hay.
Trong giây phút đau thương nặng nề này, muốn níu giữ cố quan tài từ từ đưa xuống giường. Thiên thu vĩnh biệt là đây. Ơi trời cao lồng lộng, ơi đất dày thẳm sâu, sống nhờ đất, chết lại về với đất. Bởi có tình người làm ăn chân thật, ông cha ta đã dày công nuôi đất, đất tốt tươi, đất lại nuôi người. Đúng là người với đất là bạn đời muôn thuở. Và đất nước này cũng trải bao cuộc thăng trầm lịch sử. Ta nhớ ơn muôn thuở đất nước ơi. Đây nắm đất quê nhà đắp nên phần mộ, chúc người yên giấc mộng say. Nghìn thu thơm thảo đất này quê hương. Ôi cái chết đã gieo mầm sự sống, người hóa thân vào đất quê hương. Cho hoa trái bốn mùa hương thơm vị ngọt, cho đồng quê bát ngát mùa vàng. Bao nhiêu năm rồi còn mãi ra đi, đi đâu loanh quanh cho đời mỏi mệt. Trên hai vai ta đôi vầng nhật nguyệt dọi suốt trăm năm một cõi đi về. Lời nào của cây, lời nào cỏ lạ, một chiều ngồi say một đời thật nhẹ. Ngày qua vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa. Mây che trên đầu và nắng trên vai, đôi chân ta đi sông còn ở lại. Con tình yêu thương vô tình chợt gọi, lại thấy trong ta hiện bóng con người. Vòng quanh một vòng tiêu tụy, một bờ cỏ non, một bờ mộng mị. Ngày xưa từng lời tà dương là lời mộ địa, từng lời bể sông nghe ra từ độ suối khe. Trong khi ta về lại nhớ gió hoang vu thổi buốt xuân thì ngọn gió hoang vu
mất